Xin chào mừng mọi người đến với podcast Have a Sip, uống gì không? Đây là cái lần tiếp theo mà chương trình được ra Hà Nội. Và cũng bởi vì là ra Hà Nội có những cái khách mời mà thì mình nghĩ là chắc là mình cũng chỉ gặp được ở Hà Nội thôi. Đầu tiên là xin được rất là cảm ơn thời gian của bác Phan Cẩm Thượng đã dành cho chương trình. Bây giờ là lúc 9 giờ sáng, cho cháu hỏi là bác ăn sáng chưa ạ? Vâng, cảm ơn các anh các chị mời tôi đến cái chương trình này. Tôi ăn rồi. Còn người đồng hành cháu cũng giới thiệu luôn là cháu là cái lứa tuổi 8X, bây giờ cũng gần 40 tuổi rồi, 40. Còn bạn có một bạn trẻ hơn đến từ Vietcetera, Thư. Cháu là 9X. 9X. Cái trước khi mà cháu hỏi cái câu hỏi thì giải thích cho mọi người cái không gian đặc biệt một chút ở Hà Nội. Hà Nội thì cái studio của bọn cháu ở trong thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mỗi lần ra Hà Nội thì sẽ ở một cái nơi mà có nhiều cái cây cối màu xanh ở một chỗ khác. Nhưng mà hôm nay thì mọi người sẽ thấy lạ là mình đến một cái không gian nó đặc biệt hơn là bình thường, bởi vì là bác Phan Cẩm Thượng thì có một cái triển lãm tranh, có rất là nhiều tranh của bác đang treo xung quanh, và cháu được biết là những tranh này thực ra là đã bán gần hết rồi, đang treo tạm ở đây. Khi nhìn lại cái triển lãm của chính mình thì bác có cái suy nghĩ gì không ạ? Thực ra thì đây là treo lại sau triển lãm, chứ bế mạc cách đây mấy hôm rồi. Thì tôi cố gắng chả nghĩ gì cả. Thấy những cái tranh của mình nó không còn nữa thì cũng thấy nó hơi thế nào ấy, nhưng mà nói chung cái còn lại thì cũng trông cũng được ạ. Thế thôi, chứ còn tất nhiên thì chúng tôi hay suy nghĩ theo nghề nghiệp là sau đây mình sẽ làm cái gì, vẽ như thế nào, chứ còn cái đã qua rồi thì thôi dừng ở đấy. Bác có làm 3 cái vai trò mà cháu thấy mọi người hay cũng đã từng hỏi là 3 cái vai trò này bác thấy nó như thế nào, vừa là nghiên cứu, vừa là phê bình, và sáng tác. Khi mà mình đứng trong cái không gian như này, ở triển lãm rất là xinh xắn, tức là The Muse, thì nó có bao giờ là một cái chức năng hay không? Thực ra thì đấy là một cách nói thôi, chứ còn chúng tôi thì làm 3 việc ấy thì nó cũng là một thôi. Phê bình thì mình cũng phải biết vẽ thì mới phê bình được. Thì thực chất là tôi nghĩ rằng là để nói được về ngôn ngữ nghệ thuật ấy thì anh phải biết vẽ. Còn nếu không phê bình theo kiểu thẩm mỹ học ấy thì là không cần biết vẽ, vì anh cảm nhận thấy đẹp nào thì anh nói thế. Thế còn để phân tích nó ra dưới góc độ của một người có nghề thì phải nhất thiết phải biết vẽ. Thì cái này chúng tôi ý thức từ cái hồi mà đi học, là mà cũng do nhiều những cái người đồng nghiệp lớn nó bảo nên biết vẽ để mà hiểu cái người sáng tác hơn. Thế rồi từ cái chỗ nên biết đấy thì chúng tôi cũng phải học. Chúng tôi cũng có môn học vẽ, thế rồi là mình vẽ nhiều thì mình lại trở thành người đi song song với lại cái việc mình viết. Nhưng trên thực tế thì cái nghề phê bình là nghề chết. Thực ra là nó chết rồi. Thế vì sao nó chết thì nhiều lý do lắm. Nhưng mà cái nghề vẽ thì nó lại vẫn sống. Đấy. Thế thì đây là một cái rất là đặc biệt. Còn làm nghiên cứu thì do thì tôi cũng yêu thích cái nền văn hóa cổ, tôi dạy về cái môn lịch sử nghệ thuật, thì nên nó buộc phải nghiên cứu. Nếu mà nói một cách thông thường thì nghề nghiên cứu cũng chết, là vì hai nghề nghiên cứu và phê bình nó không có tiền. Đấy, may mà vẽ thì còn nuôi được hai cái nghề đấy. Cháu có để ý là bác không chỉ vẽ đâu mà bác còn thực hành trên rất nhiều chất liệu, như kiểu là vẽ giấy gió, rồi tranh in sơn mài, tranh lụa. Thì bác thấy cái việc mà mình am hiểu nhiều về chất liệu như thế nó giúp ích gì cho mình trong quá trình phê bình và nghiên cứu ạ? Là vì bản thân cái môn vẽ nó là đa chất liệu. Thì nếu mình chỉ biết vẽ một thứ thôi thì mình cũng không đủ hiểu nó. Thế thì đầu tiên là do tôi cũng đẩy ra nhiều thứ để hiểu thôi, chứ không thể nào bí sâu được vào hết được. Về sau thì cũng chỉ đi sâu được vào 1-2 thứ thôi. Tại sao bác lại chọn vẽ giấy gió cho cái triển lãm này của mình? Tôi vẽ giấy gió liên tục mấy chục năm nay rồi. Vì cái chất liệu này thì tôi cũng thích. Thứ nhất là nó không quá cồng kềnh. Thứ hai là người phương Đông ngày xưa là chủ yếu chỉ có vẽ lụa với giấy thôi. Ngày xưa gọi là trúc bạch. Trúc tức là tre để làm ra giấy. Thế còn bạch là lụa. Ngày xưa tức là để viết, người ta viết chữ, người ta vẽ tranh lên tre, thẻ tre.
chứ chưa biết chuyển từ các cái vật liệu tự nhiên ra giấy. Thế rồi về sau thì người ta làm giấy bằng từ cây gỗ, thế rồi là lụa nó vẫn song song. Thế thì cái đó nó trở thành một cái môn mà nó có ở phương Đông này hàng có lẽ phải 2-3 nghìn năm nay rồi. Thế thì cái đấy nó, chứ còn sơn dầu thì mới du nhập ở Việt Nam độ khoảng 150 năm nay thôi. Cho cháu mời nước trước, vì chương trình uống gì không mà từ nãy giờ bác. Cháu quay về hỏi câu không liên quan, nhưng mà bình thường hồi xưa cháu có đọc các cái bài báo về bác thì là có nhắc đến cái bánh mì này. Mỗi ngày của bác diễn ra như thế nào ạ? Đấy là một nhà báo viết là mỗi sáng cái bánh mì. Thì trước thì tôi làm việc ở Nguyễn Du, tôi làm ở cái Liên hiệp Khoa học Kỹ thuật ấy. Thì ở đấy nó có hàng bánh mì, thì sáng thì tôi dậy tôi ăn cái bánh mì thế thôi. Thế còn thực ra thì chúng tôi cũng thích bánh mì vì nó đơn giản. Do cái thời chiến tranh chủ yếu là ăn bánh mì thì thành ra là nó quen cho đến tận bây giờ. Thì mình muốn nói với mọi người là đây là một cái cơ hội cực kỳ hiếm hoi khi mà mình được trò chuyện với bác Phan Cẩm Thượng. Cháu nghĩ là về trong ngành, những người trong ngành thì bác đã quá là nổi tiếng. Và bác, nhưng mà cháu cũng nhiều khi cháu hay suy nghĩ là khi mà làm những chương trình cho người trẻ thì người trẻ biết đến những cái người đi trước đến đâu và bao nhiêu thì họ quan tâm cho là đủ. Bác có nói một cái ý rất là hay là nhiều khi nhắc đến chữ di sản nhưng mà mình lại hay đi ra ngoài học quá mà quên mất là mình học ở trong nhà. Đấy thì cháu không biết là khi mà ghi chép, nghiên cứu, phê bình lại, cháu biết là bác hay viết sách cho chính bản thân mình. Thế nhưng mà bác thấy người trẻ bây giờ bác có hơi có cảm giác là mình cũng làm cái này bởi vì là để người trẻ họ góp nhặt được những thứ của trong nhà mình trước hay không? Thì đây cũng không phải là bây giờ, mà khi chúng tôi vào trường Đại học Mỹ thuật ấy, thì tôi thấy là các họa sĩ từ năm 925 trở về đây là học theo lối tạo hình phương Tây. Và rất nhiều các cái trường phái phương Tây là lần lượt vào Việt Nam, đặc biệt là Modern Art, tức là chủ nghĩa hiện đại, rồi là gần đây là sau cả Modern Art. Thế thì cái kho tàng văn hóa Việt Nam, nghệ thuật Việt Nam thường là bị lãng quên. Mặc dầu trong nhà trường thì cũng có môn học truyền thống, ví dụ như là trong 5 năm ấy thì có một tuần đi học đặc biểu kiến trúc các cái đình chùa, thế rồi là có 1-2 tuần đi học ghi chép vốn cổ. Thế và cũng khuyến khích học sinh là tìm hiểu về văn hóa truyền thống, ví dụ có một môn lịch sử mỹ thuật Việt Nam. Thế rồi là hàng năm thì cũng có tổ chức cho sinh viên đi thăm các cái di tích. Nhưng mà trên thực tế thì cái việc mà những họa sĩ hay những cái nghệ sĩ nói chung họ muốn khai thác truyền thống càng ngày càng ít, là vì hình như là khai thác truyền thống nó không dẫn đến những cái kết quả có tính hiện đại, mà nó cũng phụ thuộc vào cái sự thành công của các cái nghệ sĩ hiện đại. Thì trong đó ví dụ như ông Nguyễn Văn Chánh chẳng hạn, hay ông Nguyễn Tư Nghiêm. Thế thì trong những họa sĩ Đông Dương này 150 người học ở đấy ra thì cũng chỉ có vài người thực sự là khai thác truyền thống, kiểu như ông Nguyễn Văn Chánh, Nguyễn Tư Nghiêm. Thế còn lại thì là họ bắt tay vào cái nghệ thuật hiện đại luôn. Cộng thêm là những cái thông tin của người phương Tây trong vòng 200 năm qua nó rất mạnh. Sách vở họ làm sẵn. Thế còn khi chúng tôi đi học thì gần như là sách phương Tây thì cũng có thể có. Tất nhiên không nhiều, vì lúc ấy là Việt Nam chưa mở cửa. Còn sách Việt Nam thì đặc biệt là rất là hiếm. Người Việt Nam lại không tự viết về mình nhiều, đặc biệt là khu vực nghệ thuật thì rất hiếm. Thế thì chính cái môn học mà chúng tôi phải dạy là môn lịch sử nghệ thuật Việt Nam thì chúng tôi lại là những người bắt đầu làm những tư liệu nó mà trước đấy những tư liệu rất là sơ sài. Thế thì khi đi làm những cái tư liệu mà trong các cái di sản Việt Nam trong vòng 2.000 năm thì là chúng tôi thấy là cái kho tàng văn hóa Việt Nam nó rất là lớn. Thế mà văn hóa thì thời cổ nó nằm ở các cái di sản vật chất, tức là âm thanh rồi là chữ viết là nó khó tồn tại. Thế nhưng mà cái di sản vật chất ví dụ như là đồ đồng, đồ đá, thế rồi là đình đền chùa, tức là các di sản vật chất ấy, mà mỗi một thời nó có cái phong cách riêng ở trong các cái di sản ấy và nó rất là phong phú.
Thế thì tôi nghĩ là tại sao lại mình có đến 2.000 năm mỹ thuật mà mình không học mà không khai thác cái ngôn ngữ đấy. Thế thì lại đi phương Tây cũng tốt thôi vì nó rất khoa học. Thế thì nhưng mà cái đó bỏ phí đi thì nó cũng tiếc. Thì tất nhiên học theo cái văn hóa mới và văn hóa phương Tây thì là xu hướng lớn rồi. Thế thì tôi mới nghĩ rằng thôi thì cá nhân mình thì mình phải khai thác. Tôi nghĩ rằng là mình không nên bỏ một cái vốn lớn như thế. Thế thì trong cái cuốn Họa sĩ trẻ Việt Nam thì tôi cũng có viết một cái câu là sống trên một cái kho tàng giàu có của cha ông mà các nghệ sĩ giống như người chết đói, tức là họ đi tìm sang tận phương Tây. Thế thì đúng là như một người chết đói thật. Ví dụ ở trông cái Picasso họ rất thích rồi, những cái Marc Chagall rồi là Matisse họ rất là thích và họ có thể vận dụng được ngay. Trong đó cái kho tàng truyền thống thì nó không thể vận dụng ngay được như thế. Và có một cái là cái nghệ thuật phương Tây nó là cái nghệ thuật nó có mang cái phong cách cá nhân rất là rõ. Trong đó nghệ thuật phương Đông nó không thể hiện được cái phong cách cá nhân. Anh xem tượng trong chùa thì anh không thể nào anh biết được đấy là ai làm cả, mà chỉ đó là chung chung là gọi là các phường thợ thôi. Nghệ thuật thì thực ra nó là cá nhân, chứ còn nếu mà nó lại chung chung ở cái mức là không nhận được ra thì là khai thác rất là khó. Và cái con người hiện đại là con người muốn khẳng định cái cá nhân của mình, chứ không ai muốn là sáng tác xong lại trông lại giống nhau cả. Thế thì học phương Tây là sẽ tiếp nhận được cái cá nhân ngay lập tức, còn học cha ông thì để hình thành cá nhân thì rất là khó. Thế thì cái đấy là một cái mà hạn chế của truyền thống, mà nghệ sĩ trẻ họ không đủ thời gian hoặc là họ ngần ngại vì nó không đem lại cái hiệu quả tức thì như thế. Thế cái thứ hai là nhiều cái nguyên nhân sâu sắc hơn là cái sự thành công của xã hội hiện đại của ta rất hạn chế. Mà trong đó cái thành công của cái xã hội hiện đại phương Tây là rất là rõ ràng. Thì cái người thanh niên ấy, người ta hướng đến cái sự thành công ấy ngay. Chứ còn cái cha ông để lại về mặt di sản văn hóa thì nó nhỏ bé. Trông thì nó nhiều đấy, nhiều đình đền chùa đấy, nhưng mà nó lại không to cao gì cả, mà nó lại không khó nhận biết. Thế nó có nhiều lý do và nó không giúp cho người ta thành công trong cái thời điểm hiện tại. Thế do đó mà dần dần thì nó trở thành những xu hướng. Một là chạy sang Tây luôn, hai là tìm lại dân tộc, nhưng mà rồi lại kết hợp giữa phương Tây và dân tộc, nó cũng thành một cái xu hướng. Ngay kể cả thời trang thế thì người ta tìm về dân tộc, ví dụ áo dài áo giữ, nhưng mà người ta lại phải kết hợp với những cái y phục hiện đại. Chứ còn cứ nguyên cái áo dài thế thì cũng chỉ dừng ở đấy thôi. Thế còn bản thân cái áo dài nó cũng là một sản phẩm mới đấy chứ. Từ năm 1930 nó là khai thác thẩm mỹ truyền thống thôi, chứ nó là một cái kết cấu rất hiện đại đấy. Thế thì cái đấy là một cái thành công về mặt design phục trang mà khai thác được đúng cái thẩm mỹ truyền thống vào cái hình dáng của người Việt Nam thì và lại mang tính hiện đại. Thì đấy là một trong thành công. Nhưng cái thành công ấy, so với ngành design Việt Nam nó rất là hạn hữu vì không có nhiều như thế. Thế thì cái quá trình này nó cũng, tôi suy nghĩ rất nhiều mặt, cái việc mà khai thác truyền thống như thế nào để đưa vào xã hội hiện đại như thế nào. Cũng có lúc thì tôi rất là nệ cổ, thế vì tôi không làm cách nào tôi mới được. Thế và cũng có lúc thì tôi nhảy sang mới thì trông nó sống sượng thì đại khái đấy. Thế thì dần dần thì rồi mình cũng định hình một cái việc của mình. Thế và tôi cũng chẳng khẳng định mình là cái gì cả. Thế vì cái hiệu quả nghệ thuật mới là cuối cùng vẫn là quan trọng hơn. Câu chuyện này thì nó đã là cá nhân thì nó phụ thuộc vào cá nhân, chứ ý kiến của tôi chỉ là cá nhân. Và tôi cũng làm cái việc này cho mình tôi thôi, chứ tôi không thể nào tôi bảo là con đường của tôi là hay nhất được. Cháu chỉ đặt giả thiết nó có một cái vòng tròn lặp lại không, khi mà cháu để ý một cái chi tiết nhỏ thôi là bác Văn Cẩm Thượng cái thời mà bác đi học lớp 7 và có xếp hàng để mua hộ thầy giáo mình cái họa báo Liên Xô, thì cháu cũng thấy là cái nhu cầu lúc đó liệu phải chăng là khi người ta còn trẻ người ta sẽ hay tìm một thứ bên ngoài khỏi mình, nó có phải là một cái lộ trình cứ người trẻ thì sẽ tìm cái mới, rồi đến lúc mà quen với một cái mối mới quay về tìm lại chính mình hay không? Cái câu chuyện cái mũ họ báo ấy, thực ra nó chỉ là một cái gọi là chi tiết ngẫu nhiên thôi. Cái năm ấy thì
bọn tôi là không có tiền đi học. Thì ông giáo ông ấy nhờ, ông ấy thấy là tôi bỏ học thì ông ấy hỏi, thì tôi mới bảo là tôi không có tiền đi học. Thì ông bảo thôi mày cứ đi học thì ta sẽ cho, nhưng mà để nhờ lại thì mày đi mua tao mỗi tháng một số họ báo. Thế thì trong cái họ báo ấy thì về sau thì tôi lại thấy ở một cái bảo tàng Nga nó có mấy cái tranh của Gauguin với Matisse họ đăng lên. Trong 2 số thì tôi cũng phải tiết kiệm tiền, tôi mua được 2 cái số đấy cho riêng mình. 9,5 một cái cho nhớ. 9,5 một cái tờ báo này đối với chúng tôi lúc ấy rất nhiều tiền, vì hồi đổi một cái bánh mì có 1 hào thôi. Thế 9,5 tức là 10 bữa đấy. Thế thì tôi khi đi bộ đội thì tôi có giật theo 2 cái tờ đó, giới thiệu về Gauguin và Matisse, và sau đó khi tôi về trường mỹ thuật tôi còn đem theo 2 cái tờ đấy. Thế thì tôi chỉ biết đấy là vẽ đẹp thôi, và đấy là các danh họa thôi, chứ còn biết hơn thì tôi cũng chẳng biết hơn, và cũng không nghĩ quá nhiều là đây là Tây hay là ta gì cả. Thế thì sau này thì tôi mới thấy thì khi đi học thì chúng tôi thấy rõ ràng đấy là những họa sĩ phương Tây, còn cái gì của Việt Nam thì như thế nào đấy thì mình cũng phải xem. Thế thì trong cái quá trình này ấy, thì không phải là chúng tôi vươn đến phương Tây trước. Tất nhiên là mơ ước đi học nước ngoài thì lúc ấy ai cũng mơ ước, mà đi học nước ngoài lúc ấy thì cũng đi nước ngoài tức là đi Liên Xô đấy, chứ còn tức là to nhất là đi Liên Xô. Nhưng mà trên thực tế thì chúng tôi không phải dễ mà được đi. Tôi không bao giờ dám mơ ước là đi Mỹ cả. Thế bảo Liên Xô mà mình còn chả đi được, nữa là còn Mỹ. Nhưng trên thực tế thì tôi chẳng được đi Liên Xô, mà tôi được đi Mỹ. Vâng. Thế thì nó cái thực tế của đời sống của cá nhân rất là khác với cái suy nghĩ ở bên trong mình. Và tôi cũng không hiểu nếu như mà những cái năm ấy mà chúng tôi đi học Liên Xô thì nó như thế nào. Thế thì sau này đáng nhẽ thì tôi cũng có thể được đi học Liên Xô, nhưng mà cái ông giáo ông ấy không đồng ý cho mình đi. Thì ông ấy có nói, vì sau ông có nói với tôi rằng là may mà thầy không cho em đi thì em mới trưởng thành như thế này. Thì tôi cũng thấy có khi đúng, là vì tôi ở lại thì tôi không đi Liên Xô được như các bạn, thì tôi chủ yếu tôi nghiên cứu về Việt Nam. Thế nhưng thực ra thì cái gọi là Việt Nam đấy nó nằm sẵn ở trong chúng tôi. Vì từ bé chúng tôi sống ở trong các làng xã, do đi sơ tán rồi do đi bộ đội, và cái văn hóa làng xã nó ngấm vào trong người mình rất là sâu sắc, từ lối sống, từ cách lao động, rồi từ văn hóa nghệ thuật. Và chúng tôi chủ yếu là ngày xưa đi học phổ thông là học trong các đình chùa, vì trước là chiến tranh là cứ phải chạy. Thế thì những cái nơi mà công cộng là đến để làm cái trụ sở để học, thì đình chùa thì vừa làm trạm y tế, vừa là nhà kho, vừa là nơi sơ tán tạm thời, rồi vừa là trường học. Thế rồi là nếu mà không đình chùa bị phá thì chạy ra xây các cái nhà, làm tạm những cái nhà bằng tre, thế vân vân. Thế thì chính những cái di sản ở trong đình chùa, vì tôi thích cái đẹp, tôi chả để ý đến học hành gì cả. Văn toán tôi không thích lắm. Thì tôi thấy những cái tượng chùa đẹp, rồi những hoành phi câu đối rất là thích. Và tôi cứ tò mò, tôi bảo sao nó đẹp thế này mà người ta không giữ gìn, mà người ta hay phá. Và chúng tôi cũng có phần phá. Ví dụ như là chúng tôi đem những cái kiếm ở trong các cái dàn binh khí cổ đem ra đấu nhau, rồi đi những đôi hia, chiều nào chạy vào một cái chùa xong rồi đi cái hia bằng gỗ đấy, và cầm những cái kiếm và chém nhau để làm gãy khá nhiều. Thế rồi lại còn rút ngói để làm đáo, đánh đáo nữa, tức là vừa thích nhưng lại vừa phá hoại. Thế và cũng cái thời kỳ đấy người ta lại còn bài trừ mê tín dị đoan, thành ra người ta cũng chẳng nói cái gì cả. Xong rồi về sau thì cũng được những cái người nông dân người ta nhắc nhở là phải tội, thế là phải tội. Thế và bắt đầu mình cũng có ý thức và mình thấy nó đẹp thật. Thế đặc biệt là hồi chúng tôi đi sơ tán ở Hà Tây thì tôi thấy ở Tây nó có cái vùng Sài Sơn, nó có rất nhiều núi đá, và trên núi đá ấy nó có những cái chùa bé tí, cái đền bé nhỏ trông nó thơ mộng lắm, chùa Thầy chùa Điếc các thứ. Chùa Thầy còn to, còn nhiều cái chỗ khác thì nó thơ mộng rất là đẹp. Thế mình cứ suy nghĩ, và cái đấy là mình chưa hình dung đấy là văn hóa hay là cái gì cả, nhưng mà mình cảm giác là nó có cái gì đấy nó cứ đi vào trong mình, vì nó rất là đẹp và nó rất là thanh tịnh. Thế còn ngoài kia thì ngày nào cũng bom đạn. Cái đấy hóa ra thì về sau tất cả những cái đấy nó in vào tôi đến mức độ là khi tôi vào trường mỹ thuật là tôi nhớ như in tất cả các cái
những cái di tích mình trải qua. Và thầy giáo cứ bảo tôi viết lại là tôi viết rất là chính xác và rất là kiểu như là có hồn, vì mình tả lại cái mình đi qua. Thế thì và ông giáo của tôi rất thích những cái bài viết của tôi về các cái di sản cổ. Và đấy lúc ấy tôi mới là sinh viên thôi, và mình chỉ thực ra mình kể lại cái di sản đấy theo cái cách mình suy nghĩ. Thế rồi khi đi học thì được thêm phương pháp nghiên cứu, thì chính cái phương pháp nghiên cứu ấy cho mình cái cách tiếp cận nó bằng khoa học, mổ xẻ nó ra rồi là hệ thống nó lại. Còn trước kia thì mình là hoàn toàn nhớ theo kiểu trẻ con. Thế là thì có lẽ là cái việc đó nó chính đã làm cho tôi trở thành một nhà nghiên cứu về mỹ thuật cổ rồi mới đến văn hóa cổ. Bác có bao giờ nghĩ là với mỗi cái nghệ sĩ thì họ đều có một cái cội nguồn văn hóa của họ, và đấy cũng là cái cách mà họ nhìn nghệ thuật như một cái phẩm chất tự nhiên không? Đối với nghệ sĩ thế giới thì điều này là đương nhiên, bởi vì cái nền tảng văn hóa nó giống như cái nền nhà ấy. Anh muốn xây cái nhà to thì cái nền nó phải to, phải vững. Thế còn nếu mà cái nền mà nó mỏng manh quá thì anh chỉ xây được cái lều thôi. Thế thì đây là một cái mà nghệ sĩ Việt Nam họ lại không để ý. Có nhiều người, ví dụ như thế hệ của ông Nguyễn Tư Nghiêm, ông Bùi Xuân Phái, thì họ rất quan trọng cái việc là cái nền tảng văn hóa của anh là cái gì. Thì trên cái nền ấy anh mới xây được cái lâu đài nghệ thuật của anh. Cái nền càng vững thì cái lâu đài càng to cao, càng lâu bền. Thế còn cái nền mà mỏng manh quá thì anh có thể làm những cái sự kiện chớp nhoáng, gây ấn tượng. Thế thì còn lại là chỉ một thời gian là nó chìm đi. Thế nhưng mà trên thực tế thì cái văn hóa đương đại ấy là nó diễn ra rất nhanh. Một người có thể thành công trong 2 năm thôi, sau đó là để đến người khác. Và cái tốc độ nhanh như thế do cái tốc độ xã hội hiện đại khiến người ta không nghĩ đến cái việc tạo ra một cái nền, mà người ta nghĩ là phải tạo ra một sự kiện trên tất cả các mặt và trên bình diện của thế giới. Thì là các nghệ sĩ cũng không quan tâm đến cái văn hóa dân tộc lắm và muốn hình thành một con người gọi là toàn cầu. Tức là anh còn nói tiếng Anh tiêu đô la, và anh có một cái văn hóa đô thị đại chúng. Thế và anh có dân tộc thì có, không có thì thôi, không sao cả. Cái dân tộc ấy nó mang cái tính đặc thù thôi, chứ nó không phải là cái gì quá ghê gớm cả. Thế thì cái cách suy nghĩ đấy nó tạo ra rất nhiều cái sản phẩm văn hóa đương đại, và nó trôi đi rất nhanh qua các cái liên hoan nghệ thuật thế giới, cứ mấy năm một lần, rồi qua những cái tài trợ của các cái quỹ văn hóa, rồi qua những cái show diễn vân vân. Và anh cũng không anh nào trụ được lại. Tất cả những người trụ được lại trong nhiều năm sau thì đều là những người có phông nền tốt. Thế thì cái phông nền ý là tùy đấy, có thể là phông nền dân tộc, có thể là phông nền quốc tế, có thể là phông nền một cái dân tộc khác cũng không sao cả, có thể là một phông nền kết hợp, nhưng buộc anh phải có một cái phông. Thế thì cái này thì những nghệ sĩ lớn thì chả phải bàn, họ tự nhiên họ có thôi, và họ cũng buộc phải xây dựng cái nền tảng của họ. Cái chi tiết bác vừa nói làm cháu nhớ đến một cái ý của bác trong cái cuốn Nghệ thuật đời thường. Thì bác bảo là nghệ thuật ngày nay dường như là rất lạc lõng so với xã hội và rất khó để đặt văn hóa vào trong xã hội. Thì bác nghĩ là nghệ thuật đương đại và những cái nghệ sĩ bây giờ nên trả lời cho câu hỏi này như thế nào, khi mà dường như lại cháu thấy nghệ thuật đương đại Việt Nam không hề thiếu những tài năng? Vâng, thì có thể nói là cái thẩm mỹ và cái tay nghề của họa sĩ Việt Nam nó không kém. Thế nhưng mà cái khả năng sáng tạo thì có thể nói là cũng hạn chế. Người Việt Nam thì người Pháp chính tổng kết là những người thợ rất là giỏi, nhưng không phải là những người sáng tạo. Người thợ thì người ta có thể trông lên một cái mẫu, người ta làm lại và người ta làm rất là gọi là rất là tinh tế, rất là điêu xảo. Thế nhưng mà để sáng tạo ra cái mẫu thì gần như người ta không làm được. Các cái nghệ sĩ đương đại này họ cũng đi tìm, họ cũng phát triển. Thế nhưng mà nếu như mà không tạo ra cái phong văn hóa ấy, thì họ rất dễ rơi vào một là chỉ là những người gây ra các sự kiện, hoặc là những lại quay lại về làm mãi thì lại quay về cái tay thợ. Tức là anh lại hình thành cái thợ, và hoặc là anh hình thành một cái nghệ sĩ chớp nhoáng đấy, tức là các nghệ sĩ sự kiện. Và thậm chí người ta làm xong người ta cũng thôi, người ta chuyển nghề khác, chứ không nhất thiết là người ta cứ phải đi theo nghệ thuật suốt đời cả.
Đấy, cái câu chuyện này ấy là rất là khó. Thế thì nó có tác động gì đến cái xã hội hiện đại không? Cái sự kiện văn hóa ý nó có tác động đến xã hội hiện đại không? Hoặc là nó trôi đi rất là nhanh? Thì cái này phải tùy theo một cái hoàn cảnh cụ thể. Ví dụ một cái người sáng tác trong vòng 20 năm thì cái ảnh hưởng của người ta đối với cái khu vực địa phương ấy chắc chắn là nó sâu. Còn cái người mà sáng tác trong vòng một vài năm rồi đem ra một cuộc triển lãm ở đô thị thì nó sẽ tác động vào một nhóm. Ví dụ một cái nhóm đô thị nghệ thuật nào đấy mà liên quan đến người ta hoặc bè bạn nào đấy, thế còn tác động đến cái công chúng thì người ta chưa kịp tiếp nhận, nó đã qua mất rồi. Thế và ở đây tôi muốn nói rằng là so với hoàn cảnh chung của Đông Nam Á ấy, thì là các nghệ sĩ Đông Nam Á họ hướng đến cái nội dung xã hội cụ thể của họ rất là rõ ràng. Người Thái họ vẽ về xã hội Thái hiện đại, người Malay họ cũng thế, người Indo cũng thế. Xem một cái là biết là cái xã hội Indo, xã hội Thái, xã hội Malay như thế nào. Nhưng xem nghệ thuật Việt Nam thì gần như lại không thấy. Cái tính cập nhật ấy, cái tính thời sự cập nhật trong nghệ thuật Việt Nam rất thấp. Và thậm chí là nhiều người là thờ ơ với các cái sự kiện xã hội. Tức là cứ vẽ đẹp thôi, cứ làm cái gì cho nó đẹp, chứ còn không quan tâm đến cái chính trị xã hội. Thế có những người quan tâm theo kiểu sống sượng, tức là đưa thẳng những cái sự kiện chính trị xã hội đưa vào nghệ thuật thì nó giống như là một cái tranh cổ động sơn dầu. Đấy, còn nghệ thuật nó là nghệ thuật thì nó phải viễn vọng, tức là anh phải lọc qua anh cái sự kiện sau anh nhìn thấy, anh lọc qua anh để nó trở thành một sản phẩm nghệ thuật, chứ không phải sản phẩm cổ động chính trị. Đấy, cái đấy nó không phải là cái phim thời sự chính trị, nó không phải là một cái tranh áp phích, mà nó là một tác phẩm nghệ thuật. Và cái vấn đề xã hội nó nằm ở trong những cái đặc điểm của thẩm mỹ hóa, chứ nó không có nằm ở trong cái việc là anh trực diện anh diễn tả ra như thế. Thế thì những cái này cũng khó, phải đòi hỏi phải cả một cái quá trình xây dựng nghệ thuật, chứ không thể sống sượng đưa vào được. Thế thì tại sao các nước xung quanh ta mà người ta làm như thế? Và tất nhiên người ta cũng thất bại nhiều. Những người mà chưa kịp lọc mà đã đưa vào tranh ngay, trông thấy người bán rau thì vẽ người bán rau, trông thấy người đi chợ thì vẽ người đi chợ, trông thấy những cái người gọi là khiêu dâm đồi trụy thì vẽ kiểu đấy. Thế thì tức là chưa lọc thì không bằng nhiếp ảnh. Đấy. Thế thì mà nhiếp ảnh nó mạnh hơn rất là nhiều như vậy. Thế thì bây giờ bạn xem cái nhiếp ảnh Việt Nam so với nhiếp ảnh thế giới ấy. Nhiếp ảnh Việt Nam là cứ thiên về cái đẹp, xong rồi bày đặt mấy cô đi lại ở vùng biển, thế rồi đứng ở giữa cánh đồng lúa. Tức là đấy không phải là nhiếp ảnh hiện thực, mà là gọi là nhiếp ảnh gọi là bày đặt, hoặc là nhiếp ảnh nghệ thuật cũng được. Thế nhưng mà nó không có cái tính chất hiện thực. Thế còn cái nhiếp ảnh hiện thực là nó tất cả những cái gì sự kiện xảy ra, anh tìm một cái khoảnh khắc điển hình, anh chớp lại, nó là một cái trường phái gọi là nhiếp ảnh hiện thực. Đấy, thì cái nhiếp ảnh hiện thực ấy là rất là đem lại cho người ta những cái rất là cụ thể, rất là sâu sắc, rất là nhân văn. Chứ còn nếu không có thì ai chả chụp được. Bây giờ một cái máy điện thoại nó chụp còn tốt hơn một cái máy ảnh. Thế thì do đó một cái ảnh nó cũng phải có một tính chất tư duy, chứ đừng nói đến cái tác phẩm nghệ thuật. Thế thì cái khả năng tác động của nghệ thuật đương đại của những nghệ sĩ trẻ đấy đối với xã hội là rất là thấp. Tất nhiên nó còn nhiều lý do của xã hội đấy. Ví dụ quá trình anh duyệt nghệ thuật quá khắt khe, anh đã loại đi những cái như thế rồi. Thế hoặc là anh nhiều lần anh lặp đi lặp lại, anh làm cho nghệ sĩ tự thờ ơ với lại cái vấn đề xã hội, hoặc là tự kiểm duyệt mình là thử bày vẽ như thế thì ra không bày được, thế thì thôi vẽ khác đi để bày được. Thế rồi lại nếu mà bán được thì thôi vẽ để cho bán, cũng chả cần những cái việc kia nữa. Thế thì cái quá trình ấy nó sẽ, nhưng tôi tin rằng là nghệ thuật nó rất hay, là cứ phải hàng nghìn người mới được một người, thì thể nào cái người trong số 1.000 ấy người ta vẫn cũng làm được các cái chức năng xã hội, chứ còn 999 ông kia thì cũng là hoa cỏ cho nó thơm thôi. Mặc dù chúng ta đang nói về nghệ thuật, nhưng mà cháu có cảm giác như là cái này nó cũng ẩn dụ cho bất kỳ ai. Ví dụ như câu chuyện phông nền,
đúng không ạ? Tức là mình làm người nói chung là mình cái phông nền nó càng vững, cái móng của mình nó càng vững thì mình xây nhà nó càng cao. Với cháu cũng quan tâm về cái bộ lọc, tức là phần lớn là chúng ta ở trong cái thời mà mọi thứ phản ứng quá nhanh, chúng ta quên mất cái bộ lọc của cá nhân, của chính mình. Bác có nói là đời người thì chỉ có 100 năm thôi, nhưng cái việc làm nghiên cứu nó như là mình được cộng nhiều cái 100 năm vào mình. Cái thế hệ bây giờ thì đang có một cái tranh cãi là các bạn là thế hệ vượt sướng. Tức là nếu mà chỉ nhìn vào cuộc đời của bác để trải qua và làm những cái việc đấy thì có quá nhiều những cái sự khắc nghiệt của lịch sử, của thời gian. Và kể cả gia cảnh của bác cháu thấy cũng có 1 không 2. Và cái thời của bác chắc là mọi người sẽ nói là ôi ai mà chả khổ như thế. Thế nhưng mà chính vì khổ nên cái chuyện cộng gộp 100 năm đấy cháu có cảm giác nó sẽ tự nhiên. Còn với các bạn mà mình cứ tạm gọi trong ngoặc kép là thế hệ vượt sướng bây giờ ấy, thì cháu không có biết làm cách nào các bạn ấy cộng gộp được những cái giá trị truyền thống vào mà nó xảy ra được tự nhiên hay không, dễ dàng như một sự lựa chọn hay không. Nếu mà gọi là người làm nghiên cứu thì tôi nghĩ là xã hội nào cũng không nhiều. Bởi vì cái người mà chịu khó đi thực tế rồi lọ mọ rồi là đặt cả đời mình vào cái mấy công trình cứ từng ly từng tí một như thế thì nó vất vả lắm. Thế thì nghiên cứu nó thực ra thì nó chỉ nằm ở trong một số người thôi, và cái số phận cái người nó thế nào nó mới làm được. Thì tôi cũng lúc thanh niên tôi chẳng hề thích làm nghiên cứu, mà tôi cũng thích đi chơi, đến giờ tôi cũng vẫn thích đi chơi. Thế thì chẳng may là cái số phận mình nó dun mình vào đấy thì mình làm. Thế và mình cũng cảm giác là mình có thể làm tốt được cái điều ấy thôi, chứ còn người khác thì tôi không biết. Thế thì cái số lượng mà làm nghiên cứu ở nước nào nó cũng ít, do đó mà cũng không nên đòi hỏi thanh niên để tất cả đi làm nghiên cứu được. Thế thì, nhưng mà cái việc sống để trải nghiệm ấy, thì lại làm câu chuyện khác. Thế thì sống để cho khỏi lãng phí 100 năm của mình thì đấy là một vấn đề gọi là triết học xã hội. Nhiều lý thuyết đặt ra, hoặc là anh có kiếp trước, xong kiếp này anh phải trả nợ kiếp trước, rồi anh trả nợ sau thì anh lại lên thiên đường hay lên niết bàn, xong anh lại tái sinh rồi vân vân các thứ. Thế hoặc là những cái kiếp mà gọi là những cái lý luận gọi là vô thần ấy thì có 100 năm là hết rồi. Anh thì làm nào sống cho nó sướng 100 năm ấy, sau đó đằng nào cũng không có gì cả. Trước đấy cũng chẳng phải là mình, sau này cũng chẳng phải là mình. Thế thì và người ta luôn luôn là nghi ngờ cái người mà vô thần cũng nghi ngờ là không biết là có thần hay không, còn cái người mà hữu thần thì cũng nghi ngờ là không biết là có thần hay không. Thế và chính cái nghi ngờ ấy nó dẫn đến các cái thái độ sống. Và thế thì tin quá thì mà lại không đạt được hiệu quả thì đâm ra nghi ngờ. Anh cứ tin vào có niết bàn nhưng mà có bao giờ ai trông đến niết bàn đâu. Thế thì và anh cũng tin rằng là 100 năm là hết, nhưng chẳng ai biết là sau khi mình chết rồi thì có đúng là vẫn còn mình không. Thế thì tôi nghĩ rằng là cái việc mà con người sinh ra thì nó đơn giản thôi. Anh phải học, đầu tiên là anh phải học cái gì đấy, rồi anh phải đi lao động để nuôi bản thân. Thế rồi trong cái lao động ấy, nếu anh trở thành một nhà sáng tạo thì anh có những cái sản phẩm ví dụ như là văn hóa nghệ thuật hoặc là khoa học. Thế còn anh không phải là sáng tạo thì anh là người lao động bình thường, anh ăn lương vân vân. Thế thì và anh cả đời anh thì cứ làm công nhân viên chức, anh ăn lương và anh chẳng sáng tạo cái gì cả, nhưng anh được hưởng thụ những cái thành quả của khoa học nghệ thuật. Anh đến bảo tàng anh xem triển lãm, anh đi ô tô, anh chính là một sản phẩm khoa học nghệ thuật. Thì đa phần cũng là người bình thường, chứ chẳng có nhiều người cứ nhảy vào sáng tạo được. Và mỗi người lại có khả năng sáng tạo riêng. Có người vót tăm giỏi cũng là sáng tạo, thì có người tết tóc giỏi cũng là sáng tạo, thì có người nấu ăn giỏi cũng là sáng tạo. Thì chả nhất thiết là cứ phải vẽ tranh mới là sáng tạo. Thế thì tôi nghĩ rằng mỗi người có người đánh bóng bàn giỏi, có người đá bóng giỏi, vân vân. Như các cô là làm MC giỏi thì là một thứ năng khiếu. Thế thì mỗi người đều có một cái sở trường và sở đoản. Thế thì chính cái này nó sẽ quyết định là cái đứa trẻ con ấy là phát huy cái sở trường của nó, bỏ cái sở đoản của nó. Thế nhưng mà cái cuộc sống của mình nó lại hơi lạ, là người ta cứ bắt trẻ con giỏi tất cả mọi thứ, thế là rất là dở hơi. Tức là cái năng lực của nó bị tán, làm sao mà giỏi được cả toán lý hóa văn sử địa được.
Thế cái nền giáo dục ấy là từ lâu nó bỏ trên toàn thế giới rồi, nó chỉ là cho anh chọn cái việc anh khá thôi và anh sẽ đi làm cái việc anh có năng lực. Thế còn lại những cái khác chỉ cần yêu cầu đạt trung bình thôi, không cần phải giỏi. Đại bộ phận loài người không dùng đến toán là chỉ để cộng tính tiền thôi. Thế và đại bộ phận loài người không dùng đến văn chỉ để viết thư thôi. Thế không ai trở thành tất cả thành nhà văn được. Thế thì do đó mà cũng không cần phải học văn học toán nhiều đến mức độ như thế. Thế học văn để thưởng thức, học toán để biết làm cộng trừ là xong. Thế còn lại là sẽ đi tìm cái chuyên môn nào đấy của mình trong xã hội. Còn lại để cho các nhà toán học và các văn hào người ta làm cái việc còn lại. Thì đấy mới là một cái thứ cần phải giáo dục. Tức là anh ấy đi, một đứa trẻ cứ để cho nó sạch cái đầu là tốt nhất, là vì nó sẽ còn phải tiếp thu nhiều thứ. Thế cái đầu nó bẩn ngay từ nhỏ thì về sau lớn nó không tiếp thu được, và nó sẽ hỗn tạp trong cái nhận thức của nó. Càng lớn thì cái sự hỗn tạp nó càng nhiều, và kết quả anh lại phải tìm đến tôn giáo, lại phải tìm đến những cái xả chết rồi là vân vân. Thế thì xong lại còn phải trầm uất, rồi còn tự kỷ nữa, thì đi chữa còn nhiều tiền. Thế thì do đó mà cái xã hội hiện đại này là rất lệch lạc, rất nhiều thứ trong cái việc đưa một đứa trẻ vào trong xã hội. Thế thì cái đứa trẻ Việt Nam ấy thì lại có một cái đặc điểm là được bao cấp quá lớn. Thậm chí đứa trẻ Việt Nam là Việt kiều ấy cũng được bao cấp hơn đứa trẻ ở phương Tây. Là bố mẹ là phương Tây nó cũng bao cấp đến 18 tuổi là phải tự đi vay tiền mà vào đại học, xong rồi đi làm để xong lại phải trả lại tiền. Cái tiền vay đấy. Tức là anh phải có trách nhiệm cho cái việc cá nhân anh, chứ anh không được phép là lấy tiền của bố mẹ mà đi học mặc dù bố mẹ có tiền. Thậm chí những gia đình phương Tây là con cái đã ra ngoài rồi về nhà nó bắt phải trả tiền nhà. Không phải là họ cần cái tiền ấy, mà vì giáo dục là đây là nhà của tao, sản phẩm của tao, và mày đã kiếm ra tiền rồi thì mày phải dùng cái đồng tiền ấy, mày mua cái chỗ mày ngủ qua một đêm, còn không phải ra khách sạn. Thế thì cái đó là một cái hình thức giáo dục, chứ nó không phải là một cái đạo lý gì khắt khe cả. Thế còn nói chung khi nào anh hiểu ra thì anh vẫn ở được với bố mẹ, chứ không. Còn anh không hiểu thì anh phải chấp nhận cho đến khi nào anh hiểu cái điều đấy. Thế nhưng mà trẻ con Việt Nam là không bao giờ có cái chuyện đấy. Có khi đến 30-40 tuổi rồi bố mẹ vẫn cứ phải chăm lo đủ mọi thứ. Thì thậm chí là có vợ, có chồng, có con rồi bố mẹ vẫn cứ phải dòm ngó đủ các thứ. Xong đẻ con ra để quẳng về cho ông bà nội, ông bà ngoại. Tức là anh không phát huy được cái vai trò cá nhân của anh trong 100 năm của anh. Thế thì anh đã không phát huy được thì anh làm sao anh thưởng thức được cuộc đời được. Đấy. Nếu mà anh muốn đi chơi thì anh đừng lập gia đình. Đấy. Thế còn nếu anh muốn lập gia đình thì anh phải đi chơi ít đi. Chỉ có thế thôi. Thế thì từ đây nó sinh ra rất nhiều cái quan niệm về sống. Có người quan niệm là sống để trở thành người bình thường thì phải lập gia đình, phải sinh con đẻ cái. Có những người mà sống là để trải nghiệm thì thôi, chủ yếu là xây dựng cái việc trải nghiệm của mình, nhưng rồi cũng phải đi làm để có tiền mà trải nghiệm. Thế nhưng muốn trải nghiệm 10 nước thì phải có 10 lần tiền. Thế còn không trải nghiệm một nước thì chỉ cần 1 lần tiền thôi. Thế vân vân. Thì có người dùng 1 lần tiền nhưng trải nghiệm được nhiều nước bằng cách đi tiết kiệm mỗi ngày $1 thì cũng đi được hết nước nọ nước kia, mà không đi được xe máy để đi bộ thì họ vẫn đi được. Thế thì đại khái là nó, và người ta chấp nhận cái đấy, người ta chấp nhận. Thì ngày trước thì nhà văn Nguyễn Khắc Phục ông nói với tôi rằng là anh không được từ chối đau khổ, mà đã là nhà văn thì phải biết vật chất hóa cái đau khổ vào tác phẩm của mình. Đấy, thì anh mới hiểu được nhân loại. Vì nhân loại thì vừa đau khổ vừa sung sướng, mà đau khổ thì có vẻ nhiều hơn. Thế thì muốn trở thành cái tác phẩm ấy mang tính nhân loại thì anh phải có đau khổ của nhân loại để anh vật chất hóa cái đấy về trong tác phẩm. Mà anh từ chối nó, tức là anh lấy cái gì, nguyên liệu gì ra để mà anh sáng tác. Làm gì có cái chuyện cuộc đời chỉ có sung sướng thôi. Đấy, thế thì chứ còn nếu như anh giữ cái đau khổ ấy ở trong người thì anh rất khổ, nhưng anh vật chất hóa được vào nó thì anh cảm thấy đấy là nguyên liệu tốt để mà đưa vào tác phẩm. Thời bây giờ, ví dụ cháu chỉ ví dụ xưa TV của bọn cháu chẳng hạn, khi mà mình lên cái chương trình này 45 phút thì trong lúc cái kênh đấy 45 phút đấy ấy,
sẽ không chiếu được cái gì khác, tại vì là đã đang hiện diện ở đúng 45 phút đấy rồi. Thế nhưng cái thời bây giờ thì là trong lúc cái này đang 45 phút thì đã có một cái ở một cái chiều không gian khác nó lại có cái 45 phút khác. Thì liệu là cuộc sống của mình nó chỉ như cái dải sóng tivi đấy, là mình chỉ được chọn một trong lúc này, mình hoặc là sung sướng hoặc là hạnh phúc, hay là nó sẽ có những khái niệm của những người trẻ, nó có nhiều những cái chiều trải nghiệm khác nhau để mà trong lúc làm cái này thì lại là có cả cái khác hay không ạ? Về bản chất thì ta chỉ sống được ở một thời điểm thôi, một giây phút cụ thể. Nên một ông thầy tôi ông nói là sống thì sống từ giây phút, nhưng mơ ước phải mơ ước 1 triệu năm. Tức là ông đã mơ là cái thứ nó viển vông, nó không có thật, thì ông phải mơ ước cho nó to thôi. Thế còn sống thì ông phải sống từng lúc một. Bởi vì cuộc sống nó đa diện và mỗi người chỉ được một diện thôi, và anh có thể trải nghiệm những diện khác vào một lúc khác. Còn đâu thì anh lại phải quay về với cái thực tại của mình. Thế anh có đi nước nào thì anh cũng phải về cái đất nước của mình. Thế thì cái đó là, nhưng mà cái xã hội hiện đại rất hay là nó có một hệ thông tin. Nếu anh không đi được thì anh vẫn có một hệ thông tin để anh thấy, và cái hệ thông tin ấy nó cũng đủ mạnh, gần tương tự với sự thật. Ví dụ xem TV, rồi Facebook rồi vân vân, thì hàng ngày người ta vẫn, trên thế giới anh vẫn có thể theo dõi được. Tất nhiên anh phải có tự khả năng lọc, vì cái đấy hư ảo nhiều, sự thật ít. Thế nhưng mà nó cũng có những giá trị để anh nghiên cứu. Về các căn bản, những hình ảnh cơ bản của thế giới nó vẫn nằm ở trong các cái hình ảnh thời sự. Thế thì ví dụ như trước đây thì viết một cái thư cho bố mẹ cả tháng nó mới đến nơi. Thế nhưng bây giờ bạn có thể viết một cái dòng cho một người bạn hay cho gia đình trong vòng có 1-2 giây là bên kia nhận được rồi. Thế thì cái tốc độ ngày xưa nó chậm và cái thông tin nó cực kỳ ít, cho nên là người ta mới thích xem. Đi vì có một cái gọi là cái đoàn phim nó về làng, là cả mấy làng mấy xã xung quanh là đến để tụ tập từ ngay chiều để 7 giờ tối nó mới chiếu. Thế rồi đi hàng chục cây số để xem. Thế rồi rạp xem phim thì lúc nào cũng đông. Thế bây giờ kết quả là rạp xem phim nó rất vắng, là vì cái thông tin nó quá nhiều rồi, người ta không cần thiết phải đến một cái nơi người ta xem kịch xem phim nữa. Và cái đấy nó cũng làm chết rất nhiều các cái hoạt động nghệ thuật. Thế thì cái mà trải nghiệm gọi là cụ thể thì nó cực kỳ hạn hẹp trong một không gian hẹp, và cái trải nghiệm bằng thông tin ấy, nó là gọi là lại cực đại, một cái cực tiểu, một cái cực đại. Thế và trong quá trình đấy thì anh phải có một cái bản lĩnh để anh chấp nhận cái gì và tiếp nhận cái gì và loại bỏ cái gì. Thế còn không có thì cả hai cái đấy nó cũng rất là nhiều cái không hay đối với một cá nhân. Thông tin bên ngoài cũng thế, rồi thông tin của cái thực tại nó cũng thế. Xung quanh hàng xóm này nó cứ đổ rác ở nhà mình, nó dắt chó đi đái đi ỉa trước cửa nhà mình, đấy là cái thực tại cụ thể. Thế còn nhìn ra tivi thì là đánh nhau, cái loại loạn xạ, cứ dọa nhau là bên này ném bom bên kia, thế rồi chỗ nọ đói, chỗ kia mất mùa, chỗ nọ thì thiếu dầu vân vân. Thì cứ xem cái đấy rồi nhiều thì nó cũng mệt. Thế thì đại khái đấy, do đó mà anh phải tự mà lọc. Và người ta dạy cho đứa trẻ con, thực ra ngay cả người lớn cũng phải học, là dạy cái khả năng tự lọc cho mình. 100 năm nữa anh sống trên cuộc đời đấy, anh phải tự lọc. Anh tự cảm nhận rằng 100 năm ý là nên tiêu thế nào, vì anh chỉ có một số vốn ấy thôi. Anh tiêu lung tung thì anh sẽ cụt vốn, hoặc là anh sẽ ngày nào cũng ăn phở thì nó cũng chán. Ngày nào 100 năm ăn phở thì rất chán, hiểu không? Thế nhưng mà 100 năm thì cũng chỉ ăn được khoảng 20-30 món khác nhau thôi. Thì cứ đảo đi đảo lại vân vân. Thế thì thôi, cái này là tùy khả năng lọc. Cháu chia sẻ một chút là ngày hôm qua bọn cháu, đồng nghiệp bọn cháu tầm tuổi cháu ấy, bọn cháu ngồi nói chuyện với nhau là mọi người bảo là không biết là cái mục tiêu của giáo dục là gì. Khi mà ngay từ nhỏ bọn cháu được nói là giáo dục là kiểu cung cấp cho mọi người một kiến thức để sống tốt này, rồi làm xã hội tốt đẹp hơn. Xong bọn cháu mới hỏi nhau là thế nào là xã hội tốt đẹp. Thì xong rồi cuối cùng bọn cháu đi đến một kết luận, đấy là giáo dục thì không phải là cung cấp cho mọi người một niềm tin, mà nên cung cấp cho đứa trẻ những cái bộ công cụ để chúng nó hiểu thế giới hơn và biết cách chung sống với mọi người ấy. Thì cháu không biết là ví dụ cung cấp về niềm tin chẳng hạn, ví dụ cái đẹp là cái cứu rỗi hay xã hội sẽ tốt đẹp, thì sau đấy cái sự đổ vỡ về niềm tin nó sẽ xảy ra
và đứa trẻ đấy sẽ dễ bị kiểu bị đứt gãy hay là bị tuyệt vọng. Thì khi mà có một cái bộ công cụ như thế nào là đẹp, thế nào là sáng tạo, thế nào là nhìn nhận thế giới vị tha ấy, thì cháu nghĩ là đứa trẻ đấy sẽ được phát triển toàn diện hơn theo ý của bác nói. Cái bộ công cụ của nghệ thuật và sáng tạo mình nên cung cấp cho người trẻ và những đứa trẻ như thế nào? Cháu nói về cái công cụ mà cung cấp cho một đứa bé thì thực ra đấy là quá phức tạp. Bởi vì là ví dụ như chương trình thì rất là hay, nhưng mà cái cô giáo dạy thì lấy đâu ra một cái cô giáo là một nghệ sĩ để dạy được. Đấy, có phải ai học nhạc viện ra đi dạy phổ thông được đâu. Thế thì chủ yếu là những người bình thường, trình độ mỹ thuật, trình độ âm nhạc cũng bình thường mới dạy. Thế thì cái công cụ mà người ta truyền đến đã là công cụ tồi rồi. Thế do đó mà cũng không thể đặt vấn đề công cụ theo cái cách như thế được. Tôi nghĩ rằng là một cái đứa trẻ khi tiếp xúc với lại kiến thức ấy, và trong đó thì cái kiến thức ngày xưa người ta cứ gọi là kiến thức làm người, thì cái kiến thức làm người thì lại là một câu chuyện khác. Ví dụ như kiến thức làm người là gọi là học ăn, học nói, học gói, học vở. Đấy, rất đơn giản thôi. Mà ăn như thế nào, học mày nói như thế nào, đến hai điều cơ bản. Đấy, học gói là mày quan hệ xã hội, mày chấp nhận cái gì, mày tiếp xúc với xã hội, mày mở ra cái gì, mày đem lại cái gì cho xã hội. Thế thì đấy là những cái học gọi làm người rất là đơn giản. Và sau khi xong cái đấy rồi thì mới đến cái đoạn công cụ là thằng này đi học chữ này, thằng này đi học làm thợ này, tay này đi học vẽ này, tay kia đi học nhạc. Đấy là những cái công cụ để tìm. Thế còn không nhất thiết là phải có công cụ học nhạc, không nhất thiết phải có công cụ học vẽ. Thì bởi vì nghe bài hát thì không học cũng nghe được bài hát hay, bài hát dở. Cái mắt người ta chả được học tí nào vẫn xem được cái tranh hay vì cái tranh dở. Và hay là hay đối với người ta, chứ nó không phải là hay đối với ông đại nghệ sĩ. Đấy. Thế thì và người ta cũng chỉ cần thế thôi. Thế thì do đó mà những cái đó nó là các tầng lớp nhận thức ở trong một cái xã hội, có những cái rất cao và có những cái rất thấp. Thế thì ví dụ như là chúng tôi cũng đã từng trả lời những cái chương trình về giáo dục. Ông nhà giáo dục Phạm Toàn đã đặt tôi viết một cái bài là tại sao lại vẽ. Thế tức là con người tại sao lại vẽ. Thì trong đó tôi cũng trả lời là vẽ là một cái hình thức nhận thức của loài người. Khi chưa biết chữ thì vẽ thôi, rất đơn giản. Đứa trẻ con nào nó cũng vẽ là vì nó chưa có dùng được chữ. Thế nhưng mà để học vẽ, nếu mà để học vẽ thì phải học về cổ điển ngay. Lớn không học được cổ điển. Học nhạc thế, học nhạc là phải học Mozart, Beethoven ngay từ nhỏ thì lớn lên mới trở thành được cái người chơi đàn tốt được. Còn không có thì chỉ là học nhạc văn nghệ quần chúng thôi. Học họa cũng thế, phải học ngay Picasso, học ngay Raphael thì mới có hy vọng trở thành nghệ sĩ. Còn không có thì tức là nghệ thuật cổ điển nó lại rất hay, là nó lại được trẻ con nó tiếp nhận luôn. Và người lớn thì sau có trí tuệ mấy cũng không tiếp nhận được, bởi vì nó còn đi theo cái tay nghề nữa. Không đánh đàn từ bé thì cũng không thể nào mà lớn kéo được violon được. Thế cũng không vẽ tốt từ bé thì lớn lên cũng vẽ lọc choạc. Thế cho nên cái đấy nó lại bắt đầu từ một cái đứa rất là bé. Nhưng đấy là những trường hợp đặc biệt, và để đào tạo ra những con người đặc biệt trong văn hóa nghệ thuật. Còn không có chỉ để thưởng thức thôi thì không nên học một cái gì cả. Đấy, cứ để nó tiếp xúc tự nhiên, dẫn đến dàn hòa nhạc cho nghe, dẫn vào tàng cho xem, và càng là thật thì càng tốt. Đấy, càng cao càng tốt. Ví dụ như là những nghệ sĩ rất tốt, anh xem thì tốt hơn những nghệ sĩ bình thường. Thế thì do cái điều kiện cụ thể của từng địa phương, nếu cái địa phương ấy có một cái bảo tàng tốt thì trẻ con nó sẽ tiếp nhận được tốt. Còn cái địa phương ấy bảo tàng kém thì trẻ con nó sẽ tiếp nhận cái kém ngay từ đầu. Nhưng mà thực ra thì người Việt Nam đã giải quyết cái đấy từ lâu rồi, mà đến bây giờ chúng ta lại không biết cái điều ấy. Ví dụ những cái tác phẩm đình đền chùa ngày xưa là cha ông là làm rất đẹp, tượng trong chùa rất đẹp, những cái chạm khắc rất đẹp. Tức là bất kỳ một đứa trẻ con nào sống ở làng xã Việt Nam nó đều tiếp xúc với một cái trình độ thẩm mỹ rất là cao. Dân ca rất hay, quan họ Bắc Ninh trình độ thẩm mỹ nó rất cao, hát xoan Phú Thọ rồi là hát chầu văn, tất cả cái đấy sinh ra ở làng. Tức là bản thân người Việt Nam đã có một cái nền văn hóa thẩm mỹ rất cao nằm ngay trong làng. Văn hóa Việt Nam là văn hóa làng. Mà chúng ta lại
cứ đi tìm cái thẩm mỹ ở Moza, Beethoven bao giờ mà chúng ta với được. Tôi không biết là các nước khác nó có như thế không. Thế nhưng mà tôi nghĩ trong hoàn cảnh Việt Nam để tiếp xúc với văn hóa nghệ thuật thì cứ tiếp xúc ngay cái ở trong cái làng xã của mình đã thừa chết thì đủ rồi. Thế nhưng mà khổ thay là bây giờ tất cả những cái di tích là được tô vẽ rồi các cái hoạt động dân ca dao giờ nó không còn tồn tại nữa. Thế và cái thẩm mỹ nó đi xuống trông thấy. Khi mà thẩm mỹ nó đi xuống thì cái thẩm mỹ nó lại không, người ta cứ nói thẩm mỹ thì cứ nghĩ là nó đẹp, nhưng thẩm mỹ nó liên quan đến rất nhiều thứ. Cái đạo đức đi xuống thì thẩm mỹ cũng đi xuống. Vì thẩm mỹ nó sinh ra từ cái nhân cách bên trong. Anh có cái nhân cách cao thì anh sẽ hành động vì đẹp. Thế thì cái thẩm mỹ là nó sinh ra từ đạo đức xã hội, từ cái nhân cách con người, chứ không phải là nó sinh ra từ việc anh học nghệ thuật. Đấy, cho nên ông Gorky có nói là mỹ học là đạo đức học của ngày mai mà. Tức là đến một mức độ nào đó thì không bàn về đạo đức học nữa mà bàn về thẩm mỹ học. Nó sẽ là đạo đức của một tương lai. Đấy. Mà cái đấy nó được hình thành ngay từ bé, vì tiếp xúc con đường thẩm mỹ thì nó nhanh hơn là con đường giáo lý. Dạy một đứa trẻ thật thà nó khó, nhưng mà cho xem bức tranh đẹp thì nó dễ. Đấy. Có hơi bi quan không khi mình cảm giác là bây giờ mọi thứ đi xuống ạ? Không, chả bi quan gì cả. Cái quá trình nó không ổn định. Những cái nước hay là những cái dân tộc phát triển mà muốn tạo ra một cái, tức là thời kỳ hòa bình ấy, thì nó phải tạo ra sự ổn định. Ví dụ như ổn định, đầu tiên là ổn định về việc làm, thứ hai là ổn định về các giá trị tiêu thụ, chứ giá cả cứ tăng lên lung tung thế thì người ta rất vất vả. Thế rồi ổn định về cái nếp sống xã hội, chứ xung quanh mình cái nhà cửa cứ đập đi xây lại ầm ầm, ngày nào cũng thấy bụi, ngày nào cũng nghe tiếng máy đập thì rất là mệt. Thế thì tất cả những cái ổn định đấy là nó phải do cái chính sách tốt, tạo ra những cái nền hòa bình trong hòa bình, chứ không phải là hết chiến tranh thì được gọi là hòa bình. Thế hết chiến tranh hóa ra là bây giờ lại còn thấy mệt hơn, là suốt ngày nhà cửa xung quanh là bị đập, rồi là suốt ngày là chợ búa là bẩn thỉu, rồi rác rưởi, rồi tăng giá. Tức là anh trong hòa bình thì anh lại không được hưởng cái sự gọi là tĩnh lặng, cái sự ổn định. Thế thì cái đó là rất là, nó tùy vào, nó phụ thuộc rất nhiều các cái chính sách xã hội. Thế thì cái này là do các nhà gọi là kỹ trị người ta hoạch định ra, và bản thân người dân cũng thế. Ví dụ người dân trong làng xã ngày xưa người ta gần như không nhiều nhu cầu tiêu thụ, nhiều nhu cầu xây dựng như bây giờ, bởi vì người ta cũng không có khả năng kinh tế và người ta cũng hài lòng với nhà tranh với đất. Nhưng bây giờ thì ngay trong làng xã thì ngày nào người ta chả đập đi, người ta xây lại một cái gì đấy. Thế ngày nào người ta chả có xe công nông chở cát chở gạch vãi ra đường làng, vân vân. Tức là bản thân cái người Việt Nam mình là luôn luôn tự đặt mình vào cái thế nó rất là lộn xộn. Thế thì cái này thì đấy, tôi nghĩ rằng nó là những vấn đề phải đặt ra cho xã hội, là càng nhiều người đặt mình vào tư thế bình an thì xã hội càng ổn định, ngoài chính sách. Cháu thấy bác vừa là một người cầm cọ, vừa là một người cầm bút ấy, thì bác thấy cái giao điểm của hai công việc nó ở đâu và nó bổ trợ cho nhau như thế nào ạ? Tất nhiên thì nó liên quan và nó hỗ trợ rồi, nhưng mà cái vẽ nó là tư duy về hình tượng. Tức là anh trong đầu anh là phải hình, về màu, còn cái viết nó là tư duy về mặt gọi là trí tuệ, về mặt ý thức. Thế thì hai cái đấy nó người nào cũng có, cái tư duy về hình và cái tư duy về chữ nghĩa thì nó cứ chạy trong đầu mình, không muốn nó cũng vẫn chạy. Thế thì tôi thấy rằng là tôi cũng chẳng phân biệt cái đấy làm gì, vì bản thân ai chả có, chẳng qua là chúng tôi thể hiện thôi, chứ còn cũng không có gì khác nhau. Nhưng mà vẽ nó liên quan đến cái đời sống cảm xúc nhiều, thế còn viết liên quan đến cái ý chí và cái xét đoán. Còn vẽ thì mình cứ vẽ thôi, chứ còn chẳng nghĩ gì nhiều là phải xét đoán cái gì cả. Cháu thấy có cái chi tiết là thực ra với người Việt Nam mình, văn hóa Việt Nam mình thì có làng với lại gia đình là hai cái mô hình gọi là trung tâm từ hồi xưa. Bây giờ thì với người trẻ thì gia đình vẫn phải luôn có, nhưng mà làng ở đây là có thể là mạng xã hội, có thể là một cái nhóm ở trên Facebook.
cháu chỉ tò mò là khi mà làm rất là nghiên cứu nhiều về quá khứ ấy, bác có nghĩ là quá khứ là cái nơi an toàn hơn bởi vì nó không dịch chuyển và nó không có nhiều các cái định nghĩa mới và nó không có lộn xộn như là tương lai hay không? Thực ra thì tương lai hay quá khứ đều là cái mà chúng ta chả sờ được vào, chúng ta chỉ gọi là ước định thôi. Kể cả với một người nghiên cứu như bác cũng cảm giác không. Quá khứ thì nó chỉ là xảy ra trong các di sản, và anh nhập nhiều cái di sản vào thì nó sẽ có trong các tiềm thức của trong tâm hồn anh. Hoặc là tôi nghĩ rằng là cũng có những cái người mà người ta trong khi sinh ra người ta đã có một cái số cái tiềm thức quá khứ rồi, chẳng hạn người ta biết sẵn một số nghề gì đó, rồi đến ngày đó người ta cứ tự nhiên người ta làm thôi. Ví dụ như chúng tôi cũng có một chút ít cái đấy, là chúng tôi có sẵn những cái gì ở trong người về quá khứ và chúng tôi làm đấy, cái đấy nó dễ hơn mọi người. Thế thì còn hay là ví dụ như chúng tôi mà học tiếng Anh thì rất là mệt, thì chúng tôi cái hình như nó không hình thành cái tiềm thức một cái ngoại ngữ hiện đại như thế, nhưng chúng tôi học tiếng Hán thì nó dễ hơn. Thế thì rõ ràng là cái tiềm thức nó cũng có, và cái đấy nó có một cái tác động nhất định đối với cái sự hình thành của từng người một. Ví dụ như trẻ con bây giờ nó sẽ học tiếng Anh dễ hơn tiếng Hán chẳng hạn, là vì chúng nó không có một cái tiềm thức tiếng Hán nữa. Thế còn như chúng tôi thì lại cái tiềm thức tiếng Hán mạnh hơn là cái tiềm thức tiếng Anh. Chắc chắn là tiếng Anh thì chả có tí tiềm thức nào thì đúng hơn. Thế thì do đó mà học khó khăn lắm. Thế thì cái đó nó là một cái quá khứ bên trong. Đấy. Thế cái quá khứ bên trong cộng với cái hiện tại này thì nó ra kết quả một tương lai. Nhưng mà tương lai thì nó rất là ngẫu hứng. Không thể nói là tương lai bằng quá khứ cộng hiện tại được. Có thể như thế mà có thể không như thế. Thế ví dụ như là quá khứ của tôi là một ông lái xe nhé, hiện tại của tôi là một cái ô tô nhé, ông Uber. Thế nhưng mà chưa chắc cái tương lai của tôi lại là nhà đua xe, và có khi đến đi thì tôi phải bán xe quá. Tôi đi bộ rồi, hiểu không? Thế thì tương lai là không, nói chung là cũng bất định. Quá khứ thì nó là cũng bất định, nhưng mà thường là nhìn nhận sai, bởi vì nó có những cái phần rất tối anh không nhìn được. Thế còn hiện tại thì nó cứ xảy ra hàng ngày, hàng giờ, rồi nó lại mất đi nhất danh. Cái hiện tại thì một số cái thì nhảy vào quá khứ, một số cái này nó lại là tương lai. Ví dụ anh có tiền thì một số cái anh mua cái tủ hay là cái xe thì nó sẽ thành quá khứ, nhưng anh đem cái tiền anh đầu tư vào chứng khoán, ngày mai anh trúng 1 tỷ thì sao? Thì đấy là tương lai của anh, nhưng ngày mai anh mất sạch 1 tỷ thì sao? Thế là tương lai thì rất nhiều đáp án. Thế do đó mà nó dẫn đến cái khả năng của từng người. Có người liều thì sẽ tạo ra một cái tương lai nhiều chiều, mà có người không liều thì cái tương lai nó dễ đoán định. Ví dụ là thôi ta có 1 triệu thì mai ăn phở đã, thì chắc chắn là có phở. Chứ còn 1 triệu mà đánh chứng khoán mai thì không được ăn phở. Đấy, thì cái tương lai của cái người ít tiền nó dễ đoán hơn cái tương lai của người nhiều tiền. Đấy. Thế cháu có 100.000 đô thì tương lai của mình sẽ đi học ở Mỹ. Thế bác chỉ có độ 10 triệu thì bác thôi tương lai của mình đi học bổ túc văn hóa. Đấy, dễ nhận, bổ túc văn hóa này gần nhà. Thế còn Mỹ thì xa lắm. Cháu để ý là bác rất hay liên hệ những câu chuyện đời thường trong một cái cách tiếp cận về văn hóa, và nó cũng có khi nó cũng là cảm hứng để bác tiếp cận với văn minh của Việt Nam nữa. Thì theo bác thì cái ý nghĩa về cuộc sống đời thường nó quan trọng như thế nào? Thì nói như trên, anh phải sống bằng đời thường, nhưng anh sống bằng cái gì? Từ cái ông vua cho đến một cái người ăn mày thì ngày nào chả phải ăn, ngày nào chả phải đi dép, và ngày nào chả phải tắm một tí. Thế có thể ăn mày thì chả cần tắm, tháng tắm 1 lần, nhưng vua thì ngày phải tắm 3 lần, thế nhưng vẫn phải tắm. Thế thôi, còn vua chưa chắc đã thơm hơn người ăn mày. Cháu thấy bác tin vào một số các cái lá số tử vi, hay là những cái gì, hoặc là kể cả cái khái niệm tiềm thức quá khứ, nó cũng là một cái gì đấy mà nó mang một cái mã gen di truyền qua nhiều thế hệ. Giới trẻ bây giờ thì tin vào ví dụ lá bài tarot. Cháu không biết, hình như là có một cái đặc điểm chung là chúng ta luôn phải tin vào một cái tín hiệu gì đấy ở phía trên lớn hơn bản thân mình. Thì cái điều này có hay không ạ? Thì trong các lý thuyết về con người thì người ta cho rằng là con người là một thực thể tôn giáo từ nguyên thủy cho đến bây giờ. Người ta gọi là Homo sapiens, tức là cũng đồng nghĩa với Homo Juridicum, tức là con người là con người tôn giáo. Thế thì con người tôn giáo ở chỗ nào là nó luôn luôn muốn biết rằng cái
cái tiền định của nó là cái gì, và cái niềm tin của nó là cái gì, nó có linh hồn không, nó có kiếp sau không, hay nó có một cái đấng phù hộ cứu vớt nào không, có một cái đấng gì cao hơn mình ở trên mình sáng tạo ra mình không. Thế và cái con người tôn giáo ấy nó tồn tại toàn cầu, toàn bộ các cá thể. Thế chỉ khi nào mà người ta thất vọng thì người ta tìm đến tôn giáo nhiều hơn, hoặc là người ta phủ nhận tôn giáo cũng dữ dội như thế. Thế còn bình thường thì người ta luôn luôn là đặt đi đặt lại cho nó vui, hoặc cho nó có một cái nếp sống nào đấy. Ví dụ các bà thì rằm mùng 1 thì cúng, mà rồi là đi xem bói, rồi là vân vân. Tất cả những cái hoạt động hàng ngày của con người có một phần nó rất là thực và có một phần nó rất là siêu hình. Ví dụ bạn yêu người nào đấy là một lĩnh vực siêu hình, bạn chẳng biết là cái thằng ấy nó như thế nào cả. Thế nhưng tự nhiên có một ngày nó xuất hiện ra và bạn thích. Sau một ngày nữa, một ngày nào đấy thì bạn không thích được nó nữa, và hoặc là nó cũng không thích bạn nữa. Thế là hoặc là nó đau khổ, hoặc là bạn đau khổ. Thế là nó siêu hình. Và tại sao lại là không thích nữa thì hai bên chẳng trả lời được. Đấy, chứ không phải là vì lăng nhăng. Đấy, tự nhiên nó sẽ như thế. Thế thì do đó mà nó là một các cái quan hệ tâm linh là quan hệ siêu hình. Và quan hệ siêu hình thì anh chỉ có chấp nhận thôi. Anh càng chấp nhận thì anh càng dễ sống, mà anh càng không chấp nhận thì anh càng khó. Thế thì làm thế nào mà để mò vào khu vực siêu hình thì đúng là chỉ có dựa vào tôn giáo hoặc là xem bói thôi, chẳng có một cái cách nào cả. Thế do đó mà dù anh có lên án đến mấy chăng nữa thì rồi cuối cùng bói toán nó vẫn có trong đời sống. Từ cái người tự bói đến nhờ một thầy bói nào đó, hoặc là tin vào các điềm, các mộng, rồi là tin vào này kia. Thế nhưng trên thực tế thì xã hội càng khoa học ấy thì người ta sẽ càng bớt đi các cái niềm tin vào tôn giáo. Thế nhưng rồi nó lại sinh ra những cái niềm tin theo một kiểu khác, một cái loại tôn giáo khác. Đấy, chứ tôn giáo nó không dừng lại ở đây, hoặc là chính cái tôn giáo cũ ấy nó biến tướng đi. Đấy, ví dụ như là tôn giáo, ví dụ như Phật giáo từ thời ông Phật giờ rất là khác, không còn phải là cái thời ông Phật nữa. Thì ông Phật đâu có khái niệm ăn chay, hơi là gọi là trai giới, tức là gọi là không gọi là không giết động vật thôi. Chứ còn đi khất thực người ta cho cái gì thì ăn cái đấy, không hề có khái niệm gì là ăn chay cả. Nhưng bây giờ qua một cái khái niệm ăn chay, thế thì ăn chay là có lợi có hại, thế thì người thì bảo là có lợi, người thì bảo là có hại. Thế thì đấy là ông tùy từng người, thế vân vân. Thế rồi là ông Phật là ông không có bắt ai phải có một cái nghi lễ gì cả, mà ông chỉ bảo là mọi người giác ngộ thôi. Nhưng bây giờ nghi lễ Phật giáo phức tạp vô cùng. Thế thì và cái đấy có đem lại hiệu quả hay không thì cũng chả ai trả lời được. Cái cúng to thì liệu anh có được phúc to hay không, hay là anh có nhiều thằng rất giàu hay rất là sung sướng mà nó có cúng cáp gì đâu, mà nó xấu tính quả sừ ấy. Thế thì để giải thích là đấy là gọi là nó được gọi là phúc lộc của cha ông từ trước, thì nhân quả nó tốt. Thế thì còn ông thì chăm chỉ nhưng mà cúng nhiều, nhưng mà gọi là nhân quả của ông kém. Thế thì đấy là cách giải thích thôi. Nhưng do đó, nhưng mà đây vấn đề là bản thân tôn giáo nó có khi nó không đặt ra vấn đề đấy. Tôn giáo là chỉ là anh phải hiểu biết, anh phải giác ngộ, anh phải chọn cái con đường nhân văn, con đường gọi là bác ái. Chứ không, tôi thấy không có tôn giáo nào đặt ra các nguyên thủy, đặt ra có nhiều cái nghi lễ phức tạp cả. Thế nhưng mà cái nghi lễ là do loài người, do sùng bái mà cứ thế tăng nó lên. Thế và nhưng mà nó cũng đấy là một hình thức văn hóa. Đấy, các nghi thức tôn giáo là các hình thức văn hóa, và loài người cũng cần phải có văn hóa. Bao nhiêu hội họa trong đền chùa, tượng điêu khắc đền chùa, đấy là hình thức văn hóa của tôn giáo. Thế nếu không có thì chẳng có tác phẩm nghệ thuật. Thế thì thôi, ở mặt này thì là nghi lễ phiền toái, nhưng ở mặt kia thì là tác phẩm nghệ thuật. Thành ra là thôi, thế nào nó cũng có một cái điểm lợi, một cái điểm hại gì đấy. Tại vì mình nhắc đến văn hóa đời thường và các cái cuốn sách, thực ra sách của bác Phan Cẩm Thượng thì mình rất là khuyên mọi người phải đọc. Mọi người cứ đi tôn sùng kiểu mấy cái cuốn kiểu Homo sapiens của ông Yuval Harari về lịch sử nhân loại, và rất là hay. Nhưng mà mình cũng có một cái bộ rất là hay, tập tục đời người các thứ, cháu đọc cháu rất là mê. Nhưng mà cháu tò mò là rất là nhiều thứ văn hóa đời thường
nghe mà mình thường nói với câu ấy nó rất là tục. Thế nhưng mà khi mà đưa vào sách ấy, có cái cách nào mà ví dụ như cháu thì cháu sẽ nghĩ một cách đơn giản là chết rồi, sẽ sợ không dám nói câu này, hay là cái câu này lên tivi thì phải che tiếng nó đi. Đấy, thì khi mình cái bộ lọc của bác khi bước vào sách nó diễn ra như thế nào? Có nhiều thứ đã bỏ bớt hay không, hay là nó đã vào đúng như thế ạ? Tôi thì trong sách thì những cái từ tục tôi cứ viết nguyên cháu thấy. Và rất nhiều người phản ứng. Thế nhưng tôi bảo là nghiên cứu thì anh phải để nguyên chứ. Đây tôi có phải là cái văn hóa khiêu dâm gì ở đây đâu. Mà tôi cũng chẳng kể chuyện Tiếu Lâm ở đây. Thế thì đây là tôi cung cấp là dân tộc Việt Nam có cái đấy để cho giới trẻ biết. Tôi ví dụ như người Việt Nam là từ ngữ Việt Nam, ngôn ngữ Việt Nam nó có cái hệ từ. Thì ví dụ như là cái đít, cái đách là cái bẹn. Vâng. Thế rồi là cái từ giao hợp nó cũng là cái từ gần này như thế. Thế là cái đì là cái sườn này. Đấy. Thế thì đó là những cái từ nó liền nhau, nó gần đồng âm. Đít, đách, đì. Đấy. Thế thì những cái đó là thanh niên nó phải hiểu. Vì những cái từ nó mất rồi. Đúng rồi. Từ mất và người ta không dùng nữa. Thế thì mình làm nghiên cứu thì mình phải cung cấp cho người ta cái chân bản, chứ tôi không làm cái việc là đây là sách văn hóa và sách nghiên cứu để phải đưa được cái chân bản. Thời trước người ta nói như thế. Thế thì chứ nếu mà tránh đi thì hoặc là viết tắt thì không ăn thua, không được. Vì chữ đách thì viết tắt thế nào? Đúng. Chắc có một câu hỏi cuối thôi, đấy là theo bác thì cái di sản lớn nhất của văn minh vật chất người Việt là gì? Và với thế hệ trẻ chúng cháu ấy, thì mọi người nên làm gì để tiếp nối và tiếp biến những cái di sản đấy? Thực ra thì văn minh vật chất là một cách đi để cách hiểu ra một cái sinh hoạt của dân tộc trải qua, chứ còn tiếp nối thì bây giờ cháu có văn minh vật chất của cháu là xe Honda, rồi là quần áo mới, thì đấy là vật chất. Thế rồi là cháu có kiểu đầu mới, chứ còn không thể nào thì cháu đi cháu lại lặp lại được cái xã hội vật chất cũ được. Chả nhẽ là bây giờ đi xe bò hoặc là đi đâu đi bộ hàng chục cây số thì không được. Tức là cái đấy để cho biết rằng là dân tộc đã từng như thế, chứ không phải là để đặt ra một cái sự tiếp nối nào cả. Chỉ cần biết thôi đúng không? Biết. Không, cháu vẫn còn một câu hỏi cuối. Câu hỏi lúc nào cháu cũng hỏi, nhưng mà nghe nó hơi kỳ lạ. Nếu ngày mai bác phải lên hoang đảo và không biết ngày trở về, cháu biết bác đi hoang đảo rất nhiều lần, đi lên chùa, đi những cái chuyến điền dã, nhưng mà nếu phải mang một cái cuốn sách đi thì bác sẽ chọn mang cuốn nào? Tôi không nghĩ đến cái câu chuyện này, không nghĩ đến. Nhưng bác đi là sẽ mang theo sổ đúng không ạ? Hay là cũng không mang sổ mà đến đấy sẽ tìm cách để ghi chép ạ? Lúc nào tôi cũng có sổ. Và quyển sổ có lẽ cuốn sách là cuốn sách của tôi. Thế còn bây giờ nói mang theo một cuốn kinh Phật thì nó hơi khách sáo. Thế và chưa chắc mình dùng được việc gì, hoặc là mình hiểu được. Nhưng mà trong đầu mình nó cũng có nhiều rồi. Thế còn nếu như mà mang lên hoang đảo đọc thì khó nhỉ. Thôi mà chắc là mang một cái tiểu thuyết nào vui vui hoặc là một sách về động vật ấy thì thích ạ. Ví dụ như là về động vật châu Phi đấy, có quyển sách nào đấy thì mang theo cũng được. Xem ngựa vằn với lại hươu cao cổ, thích ạ. Bao giờ bác ra cái cuốn Mày là kẻ nào ạ? Hiện nay thì cũng có lý do để dừng, nhưng mà chắc là trong vòng mấy năm tới cố gắng làm cho nó xong. Vì mấy năm vừa rồi là phải tập trung vào quá nhiều việc khác, và nó cũng tôi cũng bị đau đầu sau khi làm một thời gian dài. Nó đau đầu khủng khiếp, đau đầu đến mức là sợ chữ nghĩa máy tính, sách vở. Để viết ra một cuốn sách ấy là phải thường là, ví dụ như để viết là khoảng mất 2 năm, thì 2 năm ấy bạn phải có được khoảng 200 triệu để không phải làm gì. Thế thì phải có 200 triệu đã, rồi cứ mỗi tháng tiêu 10 triệu mà, thì là không phải làm gì thì mới ngồi viết được. Thứ hai là phải đọc khoảng 200 cuốn sách tham khảo đấy, chưa kể là thư viện,
Thế và làm thế nào có sức khỏe mà ngồi yên trong 2 năm không ho he gì thì cũng phải chuẩn bị. Nó cũng là một hành trình đi đến hoang đảo đấy. Thôi lúc đấy mà mình hơi lười chữ nghĩa thì mình vẽ hay là mình làm triển lãm tranh cũng được. Giống như hôm nay mình ngồi trong không gian rất là đẹp này. Cháu thay mặt cho tất cả những người vừa hơi không trẻ lắm với những người trẻ. Thực ra là cháu khi cháu đọc sách của bác thì cháu kiểu như là cháu xúc động kinh khủng. Bởi vì cái việc mà để lại một cái gì đấy, hay là cháu có con rồi ấy, cháu thấy là cực kỳ quan trọng cho những cái lứa tiếp theo biết về văn hóa Việt. Nhất là cái đám trẻ bây giờ mà lại còn like và nói tiếng Anh nữa thì cái nguồn gốc ở đâu, cái phông nền ở đâu. Thì cháu muốn ở đây cái tư cách cá nhân cháu cảm ơn bác thay mặt cho mọi người, và cảm ơn vì bác đã dành thời gian trò chuyện. Tôi có ông bạn Việt kiều thì trước khi chết thì ông ấy có di chúc cho vợ là cho tiền một cái tổ chức ở Mỹ để dịch cuốn nghệ thuật ngày thường tiếng Anh đấy. Cái cuốn tiếng Anh ấy là chính cái ông bạn ấy cho, và ông bảo cái cuốn này là cũng có ích cho cái trẻ con, nói chung là không chỉ trẻ con Việt kiều mà là đọc để hiểu được Việt Nam. Đấy thì thế thì con cháu sẽ vừa đọc được cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt. Vâng, mà họ tìm một người giỏi tiếng Anh tiếng Việt ở Mỹ họ dịch. Mất nhiều tiền đấy. Mất nhiều tiền để dịch. Thế thì đấy, thực ra ngôn ngữ đến một lúc nó cũng không còn là công cụ duy nhất để hiểu về văn hóa. Thì cháu, nhưng mà phải có người làm nghiên cứu như bác, nên cháu cảm ơn bác nhiều. Rồi, cảm ơn các cô. Cảm ơn mọi người, vâng ạ.